Máy cuộn gom các bạn nhìn cái mỏ của anh cuộn lên kìa. Té rồi đó. Rồi văng cái đuôi ra rồi. Ủa anh có men hả ta? Nhìn cái mỏ của anh là giống con chuột xạ. Mấy chuột xạ đi cái mỏ gà cái đất vậy đó. Khóa trời ơi luôn. Đó, chiếc này ra chiếc kia lên dốc lại các bạn.
kênh cô chú thì cua chọn cua cần bự. Bây giờ nó kẹp nó nghe, cầm cái cần nó đi. Cầm mu nó. Kênh cô chú hả? Miền Tây cây lúa. Ồ, bán đựng cua đã vậy. Nè, con quay mặt đây nè, đó. Hai đứa đi bắt cua các bạn. Rồi chạy đâu vậy?